Thưa quý vị, Ngọc Cốt Dao đã đi đến đại kết cục, phòng làm việc Tiêu Chiến đã đăng video tạm biệt thời ảnh. Trong suốt quá trình công chiếu, mức độ nổi tiếng của bộ phim trên nhà đài Tencent đã phá vỡ mức nhiệt 28.872 và nó cũng phá vỡ các kỷ lục khác. 100 triệu bình luận gạch đầu dòng nhanh nhất, thời ảnh cũng phá vỡ 40 triệu chỉ số nhiệt và đặc biệt giành được vị trí đầu tiên trên các bảng xếp hạng. Bằng sự bứt phá của bản thân, Tiêu Chiến đã tạo ra thế giới của riêng mình. Thông qua sự cạnh tranh khốc liệt, anh ấy đã dùng chính khả năng của bản thân và vượt qua thử thách của thị trường. Sau khi Ngọc Cốt Dao hoàn thành công chiếu, Tiêu Chiến sẽ tập trung vào bộ phim điện ảnh võ hiệp mới của anh ấy. Trong cuộc phỏng vấn mới đây, khi được hỏi về khả năng gặp anh ấy ngoài đời thực, Tiêu Chiến đã trả lời rằng khả năng có thể gặp được anh ấy cao nhất là ở các nhà hàng lẩu. Điều này có vẻ rất chuẩn xác, bởi vì trong thời gian gần đây, thợ săn ảnh hầu như chỉ gặp được Tiêu Chiến tại các nhà hàng lẩu. Nghe nói, anh ấy có niềm đam mê bất tận với món lẩu cay Trùng Khánh. Trong một tuần anh ấy sẽ tìm đến món lẩu ít nhất một lần. Ngoài nhà hàng lẩu và kẹt xe trên cao tốc, thì thợ săn ảnh không thể bắt kịp hình ảnh của Tiêu Chiến ở những nơi khác. Gần đây, tóc của Tiêu Chiến đang dài ra mỗi ngày và anh ấy vẫn đang kiên trì nuôi tóc để thuận lợi cho vai diễn mới. Quách Tĩnh điển trai nhất trong lịch sử sẽ có tạo hình như thế nào, đang khơi dậy trí tò mò của cư dân mạng. Nhưng trước khi Quách Tĩnh xuất hiện, thì một bộ phim khác của Tiêu Chiến được thông báo là sắp ra mắt. Nắng gắt trên ứng dụng iQIYI hiện đang hiển thị sắp ra mắt. Phim dự kiến sẽ phát sóng vào khoảng thời gian từ tháng 12 đến dịp năm mới, tức là trong khoảng quý 4 của năm nay. Đừng quên đặt trước phim trên ứng dụng để cùng gặp thịnh dương của bạn nhé.